Hello Vietnam. Hiện tại, Sóc Trăng là vùng đất đông dân cư, đồng bào Khmer sinh sống với những ngôi chùa Khmer đồ sộ công phu, cùng các công trình Phật giáo mang dấu ấn thế kỷ. Trong hàng trăm ngôi chùa Khmer trên địa bàn thành phố, thì chùa Sâm Rông là cái tên ấn tượng nhất, được nhiều du khách biết đến nhiều nhất, vì đây là niềm tự hào to lớn của người dân nơi đây. Chùa Sâm Rông có tên gọi đầy đủ theo tiếng Khmer là Wat Ba Tâm Rong Sa Sơ Rông. Nghe người dân kể chùa đã có từ lâu đời trước kia là chùa nhỏ, mái lá đơn sơ đã truyền qua nhiều đời khác nhau. Đến đời Thượng và Lý Đức thì cho xây dựng lại một ngôi chùa mới, khang trang hơn. Đầu tiên là bảo tháp. Công trình nằm ngay lối đi vào. Bảo tháp 4 mặt, 4 lối đi lên ấn tượng với màu trắng xám. Tháp có 7 tầng cao thu dần từ lớn đến nhỏ, và bệ tháp có 3 tầng. Trung tâm tháp là hình ảnh Phật Thích Ca Mâu Ni tọa trên đài sen. Bảo tháp ấn tượng bởi sự kỳ diệu trong điêu khắc tạo hình, mỗi một chi tiết đều rất sống động với hoa sen cách điệu. Ngoài ra còn có nhà hội Sala. Đây là công trình ấn tượng nhất, mất hơn 4 năm xây dựng từ 2013 cho đến 2017. Vô cùng rộng rãi, dùng để thực hành các nghi thức sinh hoạt truyền thống của chùa, làm chánh đồ và tăng xá. Kiến trúc nhà hội Sala cũng vô cùng ấn tượng trong mắt du khách vì sự đồ sộ, quy mô và màu sắc. Nhưng ít ai biết được rằng công trình này là hoàn toàn dựa vào kiến trúc truyền thống, kết hợp tạo không gian bên trong có kết cấu hiện đại, mang nhiều công năng sử dụng. Nhà hội Sala có 2 tầng, nhiều lớp mái kết hợp nhiều màu sắc nổi bật để tạo nên tính khác biệt, tận dụng hết tất cả các nghệ thuật trang trí truyền thống trong chùa Khmer để điểm tô cho nhà hội Sala. Từ lối cầu thang bước vào là trang trí thần rồng, áp mái tầng 1 là hình thần rắn Nara, áp mái tầng 2 là hình nổi phụ nữ. Trên mỗi phần áp mái chim thần cút, chạy dọc theo phần viền mái ngói là thần rồng, thần chim. Mỗi diềm mái là hình nhận hình ngọn núi Sumer. Đỉnh mái chùa có 5 bảo tháp song song, trước 2, sau 3. Mỗi bảo tháp có 5 tầng. Trung tâm là hình tượng Phật Thích Ca Mâu Ni ban phước ngự trên thần rắn 9 đầu. Với hơn 20 năm xây dựng ngôi chùa Sâm Rông, thì giờ đây chùa trở thành một điểm tựa tâm linh tự hào nhất của con người nơi này. Với du lịch Sóc Trăng, thì ngôi chùa này là một điểm tự hào để quảng bá hình ảnh chùa Khmer Nam Bộ, nét đẹp chùa Việt Nam ra thế giới bằng những công trình đỉnh cao. Dạo bước chùa Sâm Rông là bạn sẽ thấy ngay sự quy mô, kích thước tỉ mỉ và chi tiết trong mỗi phần công trình, hay ấn tượng về những màu sắc được kết hợp. Năm 2000, chùa bắt đầu xây dựng lại khu chính điện mới. Năm 2013, xây dựng nhà hội Sala, cùng với đó là bảo tháp và đại công trình tượng Phật nhập Niết Bàn lớn nhất Việt Nam. Tượng Phật Thích Ca Mâu Ni nhập Niết Bàn
Tại chùa Sơn Gông là công trình đặc biệt nhất của chùa. Công trình tượng dài 63 m, cao 18 m, được xem là tượng nằm lớn nhất Việt Nam. Nhờ vào công trình này mà chùa được nhiều du khách gần xa biết đến, thu hút du lịch và cũng như các tín đồ của nhiếp ảnh chuyên nghiệp đến đây săn đón những khoảnh khắc. Với người dân đồng bào Khmer, việc thực hành nghi lễ luôn là một điều thiêng liêng bậc nhất trong đời sống của họ. Mọi nghi thức quan trọng trong cuộc đời đều thực hiện tại chùa. Từ đó chùa trở nên quan trọng, họ luôn đóng góp để xây dựng chùa, chung sức để xây dựng chùa vì một niềm tin vững chắc vô hình từ tín ngưỡng. Và hàng ngày người Khmer có nhiều ngày lễ quan trọng phải thực hiện tại chùa như lễ hội Chon Cham Thai, Tết cổ truyền của người Khmer diễn ra theo lịch âm của người Khmer. Lễ này thường rơi vào tháng 4 dương lịch. Lễ hội Donta, lễ cúng ông bà nhằm tạ ơn tổ tiên ông bà, lễ diễn ra vào ngày 15 tháng 10 lịch Khmer. Lễ dân y Katina hay còn gọi là lễ dân y Cà Sa. Dân y để tạo công đức, sự kết nối phước lành cho con người về đấng thiêng liêng. Lễ hội Ốc Bót đúc cơm dẹp, cúng thần mặt trăng nhằm cảm ơn thần đã ban cho một mùa vụ ấm no tốt đẹp. Lễ hội diễn ra vào 15 tháng 10 âm lịch. Đây là dịp lễ hoành tráng nhất của người Khmer Nam Bộ. Tiếp theo, nhà mình tham quan chùa Đức Xếp cũng gần đó. Chùa Đức Xếp có tên gọi chính thức là Bửu Sơn Tự, nằm tại số 286 đường Tôn Đức Thắng, khóm 1, phường 5, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng. Đến nay, bạn sẽ được trải nghiệm những khám phá độc đáo về văn hóa, tinh thần và tôn giáo của cộng đồng người Sóc Trăng. Mặc dù chùa này không nổi tiếng với kiến trúc hoành tráng hay diện tích rộng lớn, nhưng nó là một ngôi chùa độc đáo. Vì sao đây là một ngôi chùa độc đáo? Cùng mình khám phá và tìm hiểu nhé. Bửu Sơn Tự ban đầu chỉ là một am nhỏ được xây dựng vào khoảng đầu thế kỷ 19 với mục đích tu tại gia bởi ông Ngô Kim Tây. Ban đầu chùa này được xây dựng bằng những vật liệu tự nhiên sẵn có như tre, nứa và chanh. Đến đời trụ trì thứ tư, ông Ngô Kim Tòng đã tôn tạo và mở rộng Bửu Sơn Tự, biến nó trở thành một ngôi chùa độc đáo như ngày nay. Tương truyền ông Ngô Kim Tòng là con trai của Ngô Kim Đính. Trong thời thơ ấu, ông thường hay đau ốm. Đến năm 1929, khi ông 20 tuổi, ông mắc bệnh nặng và đã được đưa lên một ngôi chùa trên núi thuộc tỉnh An Giang để chữa trị và cầu khấn trời Phật. Khi đó, ông không chỉ uống thuốc mà còn tập trung vào thiền định và tĩnh tâm. Và dần dần, ông đã được hồi phục. Sau khi đi tu và trở về, ông Ngô Kim Tòng đã trở thành trụ trì thứ tư của chùa. Mặc dù không qua trường lớp điêu khắc hay hội họa, ông không học theo cách truyền thống mà chỉ dựa vào chiêm nghiệm từ dân gian. Ông đã tạo nên những tác phẩm điêu khắc độc đáo bằng đất sét có giá trị lịch sử và tôn giáo vô cùng quý hiếm. Diện tích của Bửu Sơn Tự khoảng 400 m², kiến trúc trung phương với cột gỗ và mái tôn. Tuy nhiên, ngôi chùa cổ này lại chứa đựng nhiều giá trị văn hóa và nghệ thuật rất độc đáo. Có gần 2.000 tượng Phật lớn nhỏ cùng với linh thú và Phật thờ khác. Tất cả đều được nghệ nhân Ngô Kim Tòng nặng từ đất sét trong suốt 42 năm, từ năm 1929 đến năm 1970. Khi đến thăm chùa Đức Xếp, mọi người đều trầm trồ thán phục trước tài năng và lòng mến mộ Phật pháp của ông Tòng, người đã tạo ra một công trình đầy tâm huyết và kỳ công. Các tượng tạo ra chủ yếu từ đất sét, được ông Tòng khai thác từ cánh đồng cách chùa vài cây số. Sau khi phơi khô, đất sẽ xay nhuyễn lọc sạch tạp chất, rễ cây rễ cỏ, kết hợp đất vịn này với bột phương và keo ô nước tạo nên một hỗn hợp dẻo thơm. Làm như vậy, ông Tòng mới bắt đầu nặng tượng, tạo ra những bức tượng mịn màng không nứt nẻ. Ông Ngô Kim Tòng đã nghiên cứu và áp dụng cách đỡ để tạo ra các tượng với yêu cầu thẩm mỹ cao. Ông sử dụng lưới kẽm và cây gỗ để làm sườn, sau đó sử dụng vải mông bọc ngoài và đắp lên đó hỗn hợp vật liệu làm tượng. Bề ngoài của các tượng này được phủ bằng lớp sơn, nước kim nhũ và dầu bóng. Tư duy tưởng tượng phong phú của ông đã tạo ra
hàng trăm bức tượng lớn nhỏ. Mỗi bức mang một vẻ riêng biệt thể hiện cái thần sắc trên từng khuôn mặt. Điều này thể hiện sự mệt mài, tâm huyết và lòng hướng Phật của ông, tạo ra những tác phẩm đẹp và ý nghĩa cho đời. Ông Ngô Kim Tòng còn tạo ra nhiều tác phẩm ấn tượng khác, trong đó tháp Đa Bảo là tác phẩm nổi bật nhất. Tháp này được xây dựng vào năm 1939, lúc ông mới 30 tuổi, cao khoảng 4 mét và thiết kế tinh vi. Tháp có 13 tầng, mỗi tầng có 16 cửa. Tổng cộng tháp Đa Bảo có 208 cửa, 208 vị Phật, và xung quanh tháp còn có 156 con rồng uốn lượn chuyển mình, tạo điểm nhấn ấn tượng cho công trình này. Những công trình tượng Phật ở chùa Đức Xá thể hiện tư tưởng Tam giáo cộng đồng với hệ thống các tượng Phật đại diện cho các tôn giáo: A Di Đà, Quan Thế Âm Bồ Tát, Khổng Tử, Ngọc Hoàng Thượng Đế, Lão Tử, Phật Di Lặc. Chùa Đức Xá còn nổi tiếng với 4 cặp đèn cây khổng lồ đặc biệt. Ông Ngô Kim Tòng đã tạm ngưng đắp tượng để tạo ra những cây đèn này tại các tòa chánh điện trong chùa. Đặc biệt, ông đã tạo ra 6 cây đèn cầy lớn 3 cặp và 2 cây đèn cầy nhỏ, mỗi cây nặng 100 kg. Cây đèn này được thắp sáng vào ngày rằm tháng 7 năm 1970 và đến nay còn tồn tại, cháy liên tục hơn 40 năm. Clip của mình đến đây hết rồi. Clip sau mời cả nhà theo chân mình đến tham quan chùa ở Trà Vinh nhé. Thank you.